Yo guys, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Burger của mình. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh PvP thượng của giải Quaylist với list chính của mình. MVP team của ngày hôm nay đó sẽ là Dragon Lilith, ở backline sẽ là Anahalat và Lickitung. Đây là một team mà mình cho rằng sẽ là tương đối hữu hiệu, đặc biệt là trong mùa giải mà meta đã chuyển hướng sang các Pokemon sử dụng Thunderbolt như là Typhlosion hoặc là Sparky. Ngoài ra thì giới thiệu sâu về một tí cái này, mình cho rằng Core Breaker hiện tại đối với team cũng không có quá nhiều. Nếu nói về Core Breaker chính hiệu thì đó chỉ có thể là Weekly Tough, nhưng từ hôm qua cho đến nay thì mình không gặp quá nhiều Weekly Tough ở giải Quaylist Open. Một số Pokemon khác cũng có thể gây ra nhiều khó khăn cho team này, đó chính là Scarabee Lilith hoặc là Registeel, cũng có thể là Bastiodon. Tuy nhiên Dragon của chúng ta đang đi đòn Alpha Tail nên việc chúng ta có thể đánh neutral lên những Pokemon này là có thể chấp nhận được và ở lại list. Nếu chúng ta đang up shield hoặc là ngang bằng shield với đối thủ thì cứ cố gắng ở lại đối với list Dragon và thả càng nhiều Alpha Tail càng tốt. Gligar cũng có thể là một khó khăn bởi vì Pokemon này có thể đánh rất hiệu quả lên cả Dragon lẫn Anahalat. Và với việc Dragon của chúng ta đã accept mua Alpha Tail thì Gligar cũng không phải là một trở ngại quá lớn. Đặc biệt là ở backline chúng ta còn có một Say Swap Trouble, đó chính là Lickitung. Cụ thể các trận đấu PvP trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào, có gì hấp dẫn thì mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Dragon Lilith đối đầu với một Talonflame. Đây là một list tốt cho chúng ta và Talonflame bắt buộc trong tình huống này phải thả liên tục các đòn fly. Mình biết chắc rằng đối phương sẽ thả trên alignment, do đó mình đã quyết định slip thêm một đòn Dragon Tail và đối phương ngay lập tức say swap sang Lantern. Đây không phải là một câu trả lời tốt cho Dragon bởi vì các đòn swap của Lantern đều là not very effective, kể cả những sạc move của Lantern cũng như vậy. Và đặc biệt là Spark vừa đã bị giảm đen trong bản update mới nhất thì Dragon gần như sẽ thống trị matchup này. Đối phương đã ngay lập tức đầu hàng, có lẽ như không có một câu trả lời tốt cho Dragon. Cuối game người đấu tiếp theo chúng ta tiếp tục có một kit tốt, đó chính là Chatterbug. Với việc Dragon Lilith thì chúng ta sẽ hoàn toàn áp đảo được các Pokemon hệ nước, hệ lửa, hệ điện, hệ cỏ, thậm chí là một số Pokemon hệ bay, nhưng không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Dragon như là Gligar hoặc là Mantine thì chúng ta vẫn có thể thi đấu tốt trong kèo mà ngang shield hoặc là up shield. Chúng ta dễ dàng đánh bại được Chatterbug ở list và đối phương đối tung ra Pokemon thứ hai, đó chính là Gligar. Như mình đã nói, Gligar cũng không phải là một Pokemon câu trả lời tốt dành cho Dragon bởi vì các đòn Aqua Tail của Dragon đều đánh super effective và damage từ đòn Dragon Tail là lớn hơn rất nhiều so với Wing Attack. Mình vừa CMB đối phương ở đòn Aerial Ace thứ hai, đối phương đã chơi tốt khi quyết định undercharge đòn này một tí. Và ở backline của đối phương chỉ là Anahalat, và với việc mình đang up shield thì mình đã quyết định tung Anahalat vào kèo Mirror. Công việc của Anahalat đó là tương đối đơn giản, chúng ta chỉ việc shield một đòn và sau đó là sạc thật nhiều, thả một đòn Shadow Ball để hạ Anahalat của đối phương, và sau đó là một Night Slash là có thể hạ gục được Gligar của đối phương để giành chiến thắng trong game đấu này. Shadow Ball đến từ Anahalat đã KO được Pokemon trong kèo Mirror và Gligar. Mình đã kịp thời sạc được một đòn Shadow Ball và Shadow Ball chắc chắn sẽ KO Gligar trong array này. Very good game. Game đấu thứ ba chúng ta có Dragon đối đầu với Lickitung, một kèo neutral, và tuy nhiên trong matchup này thì Lickitung vẫn có lợi hơn bởi vì nếu so về độ ôn thì Lickitung trouble hơn Dragon rất nhiều. Lickitung cần phải sạc và thả hai đòn Body Slam để hạ Dragon của chúng ta, và mình đã quyết định thả Outrage ngay ở đòn sạc move đầu tiên. Outrage đã đi trúng đích, mình hoàn toàn có thể shield và giành lợi thế lead. Tuy nhiên mình đã không chọn việc win lead mà mình đã thả cho Dragon đi xem, và sau đó là mình sẽ tung ra Lickitung hoàn toàn farm down Lickitung của đối thủ để có thật nhiều năng lượng tích trữ trên Pokemon Trouble này. Mình chấp nhận chơi một đòn Body Slam và Body Slam không gây ra quá nhiều damage.
Pokemon thứ hai của đối phương là Shadow Gligar, và với việc Licky Sun đang có nhiều năng lượng dẫn trước, mình quyết định sẽ có thể là sẽ one shield down và liên tục tung ra các đòn Body Slam để có thể ép shield được Gligar của đối phương. Mình đã shield được đòn Aerial Ace và đây lại là Body Slam đến từ phía Licky Sun. Body Slam thứ hai đã lấy được shield của Gligar và tiếp tục một đòn Body Slam thứ ba đến từ Licky Sun và Body Slam đã lấy được shield cuối cùng của Gligar của đối thủ. Gligar tiếp tục sạc vào đây rất có thể là đòn Dick. Nếu đây là Dick thì Licky Sun của mình đã ra đi và mình quyết định tung ra Pokemon cuối cùng đó chính là Anhalab. Trong hai rank này của Anhalab thì Pokemon này cần phải một shield down để chặn đòn Aerial Ace và cố gắng hoàn toàn farm down Gligar của đối phương. Tuy nhiên mình đã không kịp thời làm được điều đó, do đó Anhalab bắt buộc phải tung một đòn Night Slash để KO Gligar của đối phương. Và ở backline của đối phương vẫn còn đó một Lantern full HP, và trong matchup này thì Anhalab bất lợi hơn rất nhiều bởi vì HP của Anhalab đã bị suy giảm đáng kể trong matchup đối đầu với Gligar và chỉ một đòn Thunderbolt đến từ Lantern để hạ gục Pokemon này. Ok, game đối tiếp theo chúng ta có một league tương đối là ngang cơ, đó chính là Umbreon đối đầu với Trydell. Đối phương quyết định hẳn ngay đây chỉ là Foul Play hoặc là Dark Pulse, và đây chính xác là đòn Foul Play. Mình quyết định CMB đối phương ở đòn chặt mu thứ hai với đòn Foul Play bởi đòn Outrage. Outrage đã đi trúng đích và khiến cho HP của Umbreon còn lại ít hơn 30%. Đòn Foul Play thứ hai của Umbreon tiếp tục đi trúng đích và mình chắc chắn sẽ CMB đối phương ở đòn chặt mu tiếp theo với đòn Aqua Tail. Aqua Tail chắc chắn sẽ KO được Umbreon trong Hell Rain này. Và cùng chờ xem Pokemon thứ hai của đối phương là gì. Pokemon thứ hai của đối phương chính là Lickitung. Mình đã không kịp thời sạc thêm được một đòn Aqua Tail rất đáng tiếc, và mình đã quyết định tung ra Anhalab để đối đầu với Lickitung. Đối phương đã swap ra Pokemon cuối cùng đó chính là Charjabug. Mình đã có một câu trả lời tốt cho Charjabug trong tình huống này, đó chính là Lickitung. Tuy nhiên với việc những ngày này PvP liên tục xảy ra có tình trạng giật lag, do đó mình đã không thể chấp liên tốt trong tình huống này và để cho đối phương hoàn toàn sneak một fast move on switch xuyên qua Lickitung. Và trong tình huống này lợi thế lại đột nhiên thuộc về quyền kiểm soát của đối phương. Lickitung bắt buộc phải tung thêm một đòn Body Slam để hạ gục Charjabug, và đòn Body Slam này đã lấy được shield đầu tiên của đối phương. Lại tiếp tục là một đòn Body Slam nữa đến từ phía Lickitung và Body Slam đã lấy được shield cuối cùng của Charjabug. Mình đã tung ra Anhalab để đối đầu với Charjabug, và trong Hell Rain này của Anhalab thì mình bắt buộc phải shield, nhưng đối phương đã chơi tốt khi shield bay mình với đòn Pixie và sau đó tung ra một đòn Discharge trúng đích. Mình hy vọng rằng sẽ được boost một trong hai đòn Night Slash, tuy nhiên mình đã không được Needle, không được Niantic độ, và cả hai đòn Night Slash của mình tung ra đều không nhận được sự đặc tính boost attack. Và mình cũng đã gặp một chút may mắn khi Anhalab của mình cũng là một Pokemon có rank tương đối là ổn, do đó có thể sắp sóc qua các đồng league của Lickitung để kịp thời tung thêm một đòn Night Slash để KO Pokemon của đối thủ. Với game đấu thứ ba chúng ta có Cresselia Delete, và Pokemon này của đối phương đã đi đòn Confusion, do đó mình bắt buộc phải swap sang Lickitung, và đối phương đã có một câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Ferrothorn. Ferrothorn hoàn toàn có thể áp đảo Lickitung trong kèo đấu matchup này, và Lickitung bắt buộc phải tung đến 4 đòn Body Slam, kèm với đó là những đòn Leech Charmic mới có thể hạ gục được Ferrothorn. Và trong khi đó công việc của Ferrothorn tương đối đơn giản, chỉ cần tung ra 2 đòn Power Whip đi trúng đích là có thể hạ gục được Lickitung. Trước đó đã bị giảm HP đi do các đòn Confusion đến từ Cresselia. Mình quyết định tung ra Pokemon cuối cùng là Anhalab sau khi Lickitung bị hạ gục, và đối phương đã quay trở lại với Cresselia. Mình ngay lập tức tung đòn Night Slash, và Night Slash đã lấy được shield đầu tiên của Crest, và ngay lập tức mình đã swap sang Dragel để catch đòn Grass Knot. Có khả năng rất cao là Grass Knot, đúng như vậy, mình đã catch được đòn Grass Knot.
đấu Boristic đến từ Australia và đối phương bắt buộc phải tung ra Pokemon cuối cùng, đó chính là Lantern. Trong tình huống này mình cho rằng Anahalat chính là con ác chủ bài, do đó mình đã quyết định không siêu bất cứ Charmu nào đến từ Lantern và hy vọng rằng một đòn Outrage của Dragale có thể hạ gục được Pokemon này. Khi Grass quay trở lại thì một đòn Commission nữa là đủ để hạ gục được Dragale. Grasslia, mình cho rằng đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định tung ra thêm một Charmu Grassnot. Ở trong matchup này thì mình đang up cả hai shield, mình đã còn nguyên cả hai shield, do đó đối phương không cần phải bắt buộc tung ra một đòn Grassnot làm gì, mà chỉ cần Confusion down Anahalat của mình là họ đã có thể giành chiến thắng. Và chỉ một sai lầm này đã khiến đối phương phải trả giá bằng một trận thua rất là game. Game đấu tiếp theo lại là một good league, chúng ta có Feraligatr Shadow Delete. Dragale có thể dễ dàng tranh được một đòn Crunch hoặc là Hydro Cannon, và để bảo vệ cho Pokemon này còn khỏe mạnh thì mình đã shield ngay trong tình huống đầu tiên, và đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Alola Sandslash. Mình tung ra Anahalat chấp nhận xem một đòn Driven và hoàn toàn counter farm down Pokemon này của đối phương. Khi Feraligatr Shadow quay trở lại, mình sẽ liên tục tung ra các combo đòn Night Slash để có thể lấy được shield hoặc là hạ gục Pokemon này. Đòn Night Slash đầu tiên đã lấy được shield của đối phương và tiếp tục theo đó là một đòn Night Slash. Night Slash thứ hai có thể là không lấy được shield từ Feraligatr mà chỉ đưa HP của Pokemon này còn lại rất ít. Mình thậm chí còn không sneak được Fast Move Leak đến từ Lickitung khi mà đối phương tung Charmu Hydro Cannon. Những ngày nay game đang trở nên càng lúc càng tệ đấy các bạn ạ. Đối phương tung ra Pokemon cuối cùng đó chính là Clockside, và với việc Dragale của mình đang có up quá nhiều năng lượng thì đây sẽ là một matchup tuyệt vời cho Dragale. Và càng tuyệt vời hơn khi mình đã kịp thời có thêm một đòn Aqua Tail nữa và siêu chính xác đòn HP đến từ Clockside. Mình quyết định sạc và tung trực tiếp một đòn Outrage để có thể hạ gục được Clockside đến từ phía đối phương, và Outrage đã hạ gục được Clockside một cách dễ dàng. Khi Feraligatr Shadow quay trở lại thì một đòn Dragon Tail nữa là đủ để hạ gục Pokemon này. Game đấu cuối cùng của ngày hôm nay chúng ta có Charjabug Delete. Đây lại là một good league dành cho Dragale, và Charjabug lại chọn thả Charmu trên Alignment. Điều đó đã khiến cho Dragale của mình sneak hoàn toàn được một Fast Move Dragon Tail. Đối phương chọn swap sang Lickitung và mình đã quyết định tung ra một đòn Outrage và sau đó ngay lập tức swap sang Anahalat. Công việc của Anahalat đó chính là một shield và hoàn toàn counter down Lickitung của đối phương. Mình đã shield rất chính xác đòn Power Whip và có thật nhiều năng lượng trên Anahalat. Pokemon cuối cùng của đối phương đó chính là Azumarill, và với việc Anahalat của mình đang có rất nhiều năng lượng dẫn trước, mình hoàn toàn có thể gây áp lực lên việc đối thủ bắt buộc phải shield một trong các Charmu của Anahalat, và mình đã kịp thời tung thêm một đòn Shadow Ball trước khi đối phương có thể có được một đòn Playground. Đối phương chọn sạc thật nhiều và tung một đòn Playground, mình quyết định đao shield cuối cùng để bảo vệ cho Anahalat còn khỏe mạnh. Đối phương chọn quay trở lại với Charjabug, và trong Hell Rank này của Dragale thì chúng ta dễ dàng có thể xem được một đòn X-Scissor. Một đòn Aqua Tail nữa đến từ Dragale đã lấy được shield cuối cùng của đối phương, và đối phương hoàn toàn không thể farm down được Dragale, do đó họ phải tung thêm một đòn X-Scissor để KO Pokemon này. Lickitung xung trận và có lẽ như đối phương phải bắt buộc chọn bỏ cuộc bởi vì Azumarill còn quá ít HP. Các trận đánh PvP của mình trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng một team với Dragale Delete ở backline là Anahalat và Lickitung sẽ giúp cho các bạn giành được nhiều kết quả thuận lợi trong những ngày sắp đến. Nếu như các bạn thích video này thì mình vẫn như mọi khi mong rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một subscribe, một comment và đặc biệt là share các video của kênh rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo ra động lực để mình tiếp tục làm ra những video có chất lượng hơn gửi đến cho các bạn trong thời gian sắp đến. Chào tạm biệt tất cả các bạn.